Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 2 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. 16 máy bay Trung Quốc có hành vi đáng ngờ trên Biển Đông, áp sát không phận Malaysia. Malaysia triệu tập đại sứ Trung Quốc bày tỏ tức giận về vụ xâm phạm. Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ lo ngại Trung Quốc tăng cường hiện diện quân sự ở Campuchia. Đám cháy suốt 13 ngày trên tàu Sri Lanka đã được dập tắt nhưng hậu quả rất nghiêm trọng. WHO phê duyệt sử dụng khẩn cấp loại vaccine Coronavac. Trung Quốc có ca nhiễm cúm gia cầm mới lần đầu phát hiện trên thế giới. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Không quân Malaysia vừa cho biết có đến 16 máy bay vận tải quân sự Trung Quốc đã tiến hành hoạt động đáng ngờ trên Biển Đông hôm 31 tháng 5, thậm chí còn áp sát và gần như xâm phạm không phận Malaysia. Malaysia buộc phải triển khai tiêm kích Hawk 208 để giám sát và xác nhận sự hiện diện của nhóm vận tải cơ Trung Quốc khi chúng cách bờ biển bang Sarawak, đảo Borneo khoảng 60 hải lý vào lúc 11 giờ 53 sáng ngày 31 tháng 5. Các máy bay Trung Quốc gồm máy bay vận tải chiến thuật mẫu IL-76 và Xi'an I-20 đã không liên lạc với cơ quan kiểm soát không lưu dù được nhắc nhở nhiều lần. Sau khi máy bay chiến đấu Malaysia xuất hiện, các vận tải cơ Trung Quốc quay đầu, di chuyển ngược theo đường bay ban đầu và rời khỏi khu vực. Nói về vụ ám sát của Trung Quốc, không quân Malaysia tuyên bố rằng sự việc là mối đe dọa nghiêm trọng với chủ quyền quốc gia và an toàn hàng không vì khu vực này có các tuyến bay dày đặc. Trung Quốc gần đây gia tăng các yêu sách chủ quyền phi pháp trên Biển Đông, khu vực có khối lượng hàng hóa trị giá khoảng 3.000 tỷ đô la được chuyên chở bằng tàu bè đi qua mỗi năm. Ngày 20 tháng 3, nhà chức trách Philippines cho biết họ phát hiện khoảng 220 tàu Trung Quốc neo đậu trái phép ở đá Ba Đầu, thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Nhóm tàu này bị Philippines cáo buộc là do dân quân biển Trung Quốc điều khiển. Vụ việc làm dấy lên nhiều chỉ trích quốc tế về tham vọng bành trướng của Bắc Kinh. Ngay sau khi Malaysia tố cáo đội máy bay Trung Quốc áp sát không phận, gây nguy hiểm cho hàng không, Đại sứ quán Trung Quốc cũng đã lên tiếng. Họ khẳng định các máy bay này đang tiến hành bay huấn luyện định kỳ và tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế, không có chuyện vi phạm không phận của nước khác. Một người phát ngôn Trung Quốc cho rằng, Trung Quốc và Malaysia là hai nước láng giềng thân thiện và Trung Quốc sẵn sàng tiếp tục các cuộc tham vấn hữu nghị song phương với Malaysia để cùng duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực. Trong khi đó, Ngoại trưởng Malaysia Hishammuddin Hussein đang phản ứng mạnh mẽ. Hôm 1 tháng 6, ông cho biết sẽ gửi công hàm phản đối ngoại giao, đồng thời yêu cầu đại sứ Trung Quốc tại Malaysia giải thích về vụ việc vi phạm chủ quyền và không phận của Malaysia. Ngoại trưởng Hussein khẳng định, Malaysia có quan điểm rõ ràng, việc duy trì quan hệ ngoại giao hữu nghị với bất kỳ quốc gia nào không có nghĩa là chúng tôi sẽ thỏa hiệp về an ninh quốc gia. Năm ngoái, một tàu khảo sát Trung Quốc cũng vướng vào căng thẳng với Malaysia trên Biển Đông. Khi đó, tàu hải cảnh Trung Quốc liên tục bám đuôi và quấy rối thăm dò tàu dầu khí West Capella của Malaysia ngoài khơi đảo Borneo. Hôm 1 tháng 6, trong chuyến công du đến Đông Nam Á, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đã gặp Thủ tướng Campuchia Hun Sen. Sau khi nhấn mạnh các hỗ trợ của Mỹ dành cho Campuchia, Thứ trưởng Sherman đã nêu một loạt vấn đề tại Campuchia khiến Mỹ lo ngại. Thông cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, Thứ trưởng Sherman đã kêu gọi lãnh đạo Campuchia duy trì chính sách đối ngoại độc lập và cân bằng vì lợi ích tốt nhất của người dân Campuchia. Bà Sherman là quan chức Mỹ cấp cao nhất đến Campuchia trong gần một thập kỷ, kể từ khi quan hệ hai nước căng thẳng về vấn đề nhân quyền. Chuyến thăm đã bị phủ bóng bởi nhiều vấn đề, bao gồm việc Campuchia phá dỡ một công trình do Mỹ tài trợ ở căn cứ Hải quân Rim. Theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS của Mỹ, Campuchia đã hoàn tất việc xây dựng các công trình mới trên nền hòa bình Mỹ tài trợ chỉ vài ngày trước khi bà Sherman đến thăm. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Hun Sen, bà Sherman đã đề cập đến việc phá dỡ các công trình Mỹ tài trợ ở Rim và đề nghị Campuchia có lời giải thích vì sao không thông báo cho Washington. Mặt khác, truyền thông quốc tế đưa tin Campuchia dường như đã gấp rút xây dựng hai công trình do Trung Quốc tài trợ ở ngay gần căn cứ Rim. Theo báo South China Morning Post, các công trình mới có thể nhằm phục vụ cho lợi ích quốc sự của Bắc Kinh. Về việc này, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng cho biết, Thứ trưởng Sherman đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự hiện diện quân sự và việc xây dựng các công trình của Trung Quốc trong căn cứ Hải quân Rim ở Vịnh Thái Lan. Bà Sherman cho rằng, một căn cứ quân sự của Trung Quốc ở Campuchia sẽ phá hoại chủ quyền của nước này, đe dọa an ninh khu vực và tác động tiêu cực đến quan hệ Mỹ-Campuchia. Chuyến thăm của quan chức cấp cao Mỹ diễn ra khi Trung Quốc ngày càng trở thành đồng minh kinh tế và chính trị quan trọng đối với Campuchia. Chính quyền ông Hun Sen phản bác các suy đoán của Trung Quốc đang hiện diện ở căn cứ Rim và việc xây dựng các công trình mới là phục vụ cho quân đội Trung Quốc. Trước thềm cuộc gặp giữa bà Sherman và Thủ tướng Hun Sen, người phát ngôn chính phủ Campuchia cho biết Washington chưa hiểu hết Phnom Penh. Phát ngôn viên nói với Reuters rằng có một số vấn đề Mỹ không hiểu rõ Campuchia và một số vấn đề chúng tôi cũng không hiểu được ý định của Mỹ.
Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga và tân chỉ huy Bộ Tư lệnh Ấn Độ-Thái Bình Dương của Mỹ, Đô đốc John Aquilino, đã có một cuộc gặp khoảng 10 phút tại Tokyo hôm 1 tháng 6. Trong đó, hai bên Nhật Bản và Mỹ khẳng định sẽ thắt chặt mối quan hệ đồng minh nhằm đáp trả sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc và duy trì hòa bình ổn định ở khu vực. Chuyến thăm mới đây của Đô đốc Aquilino đánh dấu lần đầu tiên ông công du đến Nhật Bản sau khi được bổ nhiệm vị trí chỉ huy hôm 30 tháng 4. Trong cuộc gặp, Thủ tướng Suga nói rằng Bộ Tư lệnh Ấn Độ-Thái Bình Dương của Mỹ đóng vai trò rất quan trọng ở khu vực. Ông Suga cũng nói thêm, Mỹ-Nhật đã củng cố tin tưởng lẫn nhau sau cuộc họp cấp cao giữa lãnh đạo hai nước ở Washington vào tháng 4 vừa qua. Mới đây, ông Suga và ông Aquilino tái khẳng định rằng Liên minh Mỹ-Nhật kiên quyết phản đối nỗ lực đơn phương của Trung Quốc nhằm thay đổi hiện trạng trên biển Hoa Đông và Biển Đông. Hai bên cũng cam kết sẽ làm việc chặt chẽ cùng nhau trong các vấn đề Triều Tiên. Giới chức Sri Lanka và các đội tàu cứu hộ thế giới cuối cùng cũng đã dập tắt được đám cháy khổng lồ trên tàu chở hàng Expresspearl sau 13 ngày chiến đấu với giặc lửa, để lại những hậu quả nghiêm trọng về môi trường. Phát ngôn viên Hải quân Sri Lanka hôm 1 tháng 6 cho biết, các chuyên gia từ công ty cứu hộ Hà Lan Smith đã lên tàu container Expresspearl sau khi đám cháy dập tắt. Họ cho biết buồng lái của con tàu đã bị ngập nước sau nỗ lực cứu hỏa kéo dài gần 2 tuần. Theo Hải quân Sri Lanka, phần đuôi con tàu dài 186 m đã chìm khoảng 1 m do tích tụ lượng nước cứu hỏa khổng lồ. Trước đó, ngọn lửa đã bùng phát trên con tàu Expresspearl. Con tàu được đăng ký ở Singapore vào hôm 20 tháng 5. Trong lúc tàu đang trên đường từ Ấn Độ đến Colombo, thủ đô của Sri Lanka, vị trí xảy ra sự cố cách bờ biển Sri Lanka khoảng 14 km. Các thủy thủ đoàn đã được sơ tán ngay sau đó. Giới chức cho rằng đám cháy là do rò rỉ axit nitric mà thủy thủ đoàn phát hiện từ ngày 11 tháng 5. Con tàu đăng ký ở Singapore này chở khoảng 25 tấn axit nitric cùng các hóa chất và mỹ phẩm cùng 28 container chứa hạt vi nhựa. Phần lớn đã bị rơi xuống biển trong vụ cháy. Gió mạnh kết hợp với lốc xoáy đổ bộ vào miền đông Ấn Độ đã cản trở nỗ lực dập lửa khi đám khói đen khổng lồ tiếp tục bốc lên từ con tàu. Ấn Độ từ ngày 26 tháng 5 đã điều tàu kéo và tàu tuần duyên hỗ trợ dập lửa, nhưng không thành công. Lính cứu hỏa và các chuyên gia từ châu Âu sau đó cũng đã được triển khai vào cuộc. Các nhà môi trường học Sri Lanka cho biết đây là một trong những thảm họa sinh thái tồi tệ nhất lịch sử nước này, đồng thời cảnh báo mối đe dọa tiềm tàng đối với sinh vật biển và ngành ngư nghiệp. Hàng tấn hạt vi nhựa cùng chất thải hóa học và các mảnh vụn đã bao trùm các bãi biển. Giới chức cũng cho rằng sinh kế của hàng nghìn ngư dân đang gặp rủi ro sau vụ cháy này. WHO mới đây đã phê duyệt sử dụng khẩn cấp Coronavac, loại vaccine COVID-19 thứ hai của Trung Quốc do công ty Sinovac phát triển. Tuyên bố hôm 1 tháng 6, WHO cho biết WHO đã phê duyệt sử dụng khẩn cấp Coronavac, vaccine COVID-19 của công ty Sinovac, đảm bảo với các quốc gia, nhà tài trợ, cơ quan đấu thầu và cộng đồng rằng nó đáp ứng những tiêu chuẩn quốc tế về mức độ an toàn, hiệu quả và sản xuất. Đầu tháng trước, WHO cũng phê duyệt vaccine COVID-19 của hãng dược phẩm Trung Quốc Sinopharm để sử dụng trong trường hợp khẩn cấp. Danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO giúp cho các nước có thể nhanh chóng phê duyệt và nhập khẩu vaccine để tiêm cho người dân. Những vaccine do WHO phê duyệt còn được lựa chọn vào chương trình COVAX, sáng kiến phân phối vaccine toàn cầu, chủ yếu cho các nước đang phát triển. Tuyên bố của Ủy ban chuyên gia độc lập khuyến nghị tiêm vaccine COVID-19 của Sinovac cho những người trưởng thành trên 18 tuổi, với liều thứ hai sau liều đầu tiên 2 đến 4 tuần. Không có giới hạn trên về độ tuổi tiêm vaccine này, bởi dữ liệu cho thấy vaccine Coronavac có khả năng bảo vệ người cao tuổi. Hôm 1 tháng 6, nước Anh trải qua ngày đầu tiên trong vòng 10 tháng không ghi nhận ca tử vong mới vì Covid-19. Lần trước đó khi nước Anh không báo cáo ca tử vong mới nào trong một ngày là hôm 30 tháng 7 năm 2020. Nhưng qua ngày hôm sau lại báo cáo thêm 20 người qua đời. Nước Anh hôm 1 tháng 6 có thêm gần 3.200 ca nhiễm Covid-19, nâng tổng số trường hợp lên tới gần 4,5 triệu người. Số ca tử vong vẫn giữ nguyên so với cuối tháng 5 là gần 128.000 người. Vương quốc Anh cũng đã tiến hành tiêm chủng lên gần 39,5 triệu người, trong đó có hơn 25,7 triệu người Anh đã tiêm đủ 2 liều vaccine. Tuy nhiên, bất chấp những số liệu khả quan và công tác tiêm chủng nhanh chóng, vẫn có nhiều chuyên gia kêu gọi chính phủ Anh trì hoãn việc dỡ bỏ các biện pháp chống dịch Covid-19 do lo ngại biến chủng virus từ Ấn Độ có thể dẫn đến làn sóng lây nhiễm thứ ba. Chính phủ Anh dự kiến sẽ dỡ bỏ toàn bộ hạn chế chống Covid-19 từ ngày 21 tháng 6. Tuần trước, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết chưa có dữ liệu nào cho thấy lộ trình tái mở cửa Anh cần phải trì hoãn. Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc hôm 1 tháng 6 cho biết, một người đàn ông ở tỉnh Giang Tô vừa được phát hiện mắc cúm gia cầm chủng H10N3. Cụ thể, người đàn ông 41 tuổi ở thành phố Trấn Giang, tỉnh Giang Tô đã lên cơn sốt và có một số triệu chứng khác vào ngày 23 tháng 4, được nhập viện vào ngày 28 tháng 4, hiện giờ sức khỏe đã ổn định.
Theo hãng thông tấn Tân Hoa Xã, tất cả những trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được giám sát y tế và chưa có ai biểu hiện thất thường về sức khỏe. Trung Quốc chưa nói rõ về cách thức lây nhiễm của virus H10N3 ở người. Trong lúc đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Trung Quốc đã thực hiện giải trình tự toàn bộ bộ gen có trong mẫu bệnh phẩm hôm 28 tháng 5 và kết quả là dương tính với virus cúm gia cầm H10N3. Phân tích giải trình tự gen cho thấy chủng virus này không dễ lây sang người và có nguy cơ bùng phát dịch quy mô là rất thấp. Theo Thời báo Hoàn Cầu, ca mắc H10N3 ở tỉnh Giang Tô đánh dấu bệnh nhân đầu tiên mắc chủng cúm gia cầm này ở Trung Quốc cũng như trên toàn thế giới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.